nó được quảng cáo giống như là nếu chúng ta yêu thương con chúng ta phải mua nó. Tất cả những cái công ty mà sản xuất những sản phẩm đó họ có động cơ rất là lớn để các bạn mua nó. Mình phải là gangster lên, mình phải chiến đấu với những cái thông tin hàng ngày nó tiếp cận chúng ta. Đừng có để truyền thông nó dẫn dắt chúng ta. Chào các bạn, lại gặp lại nha Uyên đúng không? Hôm nay Uyên muốn chia sẻ với các bạn một điều là cái gì nè. Trên thị trường bây giờ có rất nhiều sản phẩm khác nhau mà giúp đỡ chúng ta chăm sóc bé, nuôi dạy bé, thế này thế kia. Mà nó được quảng cáo giống như là nếu chúng ta yêu thương con chúng ta phải mua nó. Nếu chúng ta không có mua thì con của chúng ta sẽ thiệt thòi so với con của người khác. Tất cả những cái công ty mà sản xuất những sản phẩm đó họ có động cơ rất là lớn để các bạn mua nó. Là một người mẹ thì mình nghĩ là chúng ta phải bình tĩnh, đắn đo suy nghĩ cái gì cần thiết và cái gì không cần thiết để chúng ta tiết kiệm tiền của mình. Đừng có để truyền thông nó dẫn dắt chúng ta. Làm người mẹ phải đắn đo suy nghĩ thứ gì cần thiết cho con mình hay không. Một cái bịch nước rửa bình sữa trung bình á, tại mình mua bịch là vì mình mua đầu tiên mình mua cái chai, sau đó mình mua bịch đổ vô để tiết kiệm hơn. Thì giá trung bình trên thị trường bây giờ nó dao động là từ 75.000 cho đến 200.000 cho một cái bịch khoảng từ 400 đến 500ml. Thì một cái bịch giống vậy xài một tháng chưa hết một tháng là mình thấy hết rồi. Thì mình thấy cái khoản đó hàng tháng cũng là đáng kể. Thì cái mình suy nghĩ là cái gì nè, tình cờ, không phải tình cờ nữa mà một lần á mình đi về Mỹ chung với Aaron là chồng mình á với lại con heo. Thì mình mới hoảng loạn, tại vì cái hoảng loạn là tại vì cái nước rửa bình sữa mình đem theo á là nó bị đổ ra, nó gần hết rồi, cái mình nói chết rồi không nó đi mua thêm một bình khác ở Mỹ. Mà lúc đó là mọi người đang ở trong một cái giống như là, tại vì đoàn tụ gia đình mà nên đông người lắm, tập trung lại ở trong một cái biệt thự nó lớn á, rồi mà nó ở trên đỉnh núi, nó rất là xa, đi mua đồ bên Mỹ khó lắm. Thì thì lúc đó mình nói với anh Tư, thì anh Tư mới nói với mình, anh Tư là anh chồng của mình á, thì anh Tư mới nói với mình là trong cuộc đời của anh Tư chưa bao giờ mua nước rửa bình sữa để rửa bình sữa cho con, trong khi con anh Tư là 4-5 đứa. Mình bị sốc. Là sao? Cái xong mình cũng hỏi mẹ Aaron, mẹ chồng của mình ấy, là hỏi mẹ ơi, đó giờ mẹ không xài nước rửa bình sữa hả? Cái mẹ nói đúng rồi, mẹ đó đâu có, hồi xưa đâu có đâu mà xài. Cái xong rồi mình nói thôi bây giờ mình thử coi, tại vì rốt cuộc thì cũng đã hết nước rửa bình sữa rồi, thì mình mới thử, mình mới xài cái nước rửa chén chung cho mọi người, mình xài nước rửa chén đó rồi mình rửa bình sữa cho con mình đâu có sao đâu. Xong rồi về tới Việt Nam mình cũng xài cái nước rửa chén bình thường, mà mình đang xài cái gì hình như Sunlight, rồi con của mình nó cũng có sao đâu, tới bây giờ nó chưa bị ngộ độc hay gì hết. Cái đó là cái sản phẩm không cần thiết để mình chi cái số tiền là 75.000 đến 200.000 hàng tháng giống như vậy. Mình không có thời gian, mà mình cũng lười nữa, thật sự mình rất là lười. Mình không thể nào mà giặt đồ cho bé bằng tay được, mình thấy nó xa xỉ quá, cho nên mình giặt đồ cho bé bằng máy. Mà giờ giặt đồ cho bé bằng máy á, thì nếu mà để 1-2 ngày là giặt thì nó tốn nước và tốn điện quá, tại vì cũng có mấy bộ đồ cái mình lại để cho 1 tuần rồi mình giặt. Mình thấy ghê quá, tại vì nhiều khi có nhiều đồ nó nhỏ mà nó ướt á, rồi để nó móc rồi nó thâm kim thế này thế kia. Nói chung là đó là cái giải pháp mà không có đúng. Thì cũng vô tình một lần mẹ ruột của mình mẹ của mình á mới giặt đồ, giặt cái mền cho con heo, mà giặt bằng nước giặt bình thường thôi, giặt chung với đồ của mình, đồ của Uyên với lại chồng á, thì thấy cũng bình thường, bé đắp cũng không sao, mà làm lui mấy lần cũng vậy. Cho nên mình gan hơn thế là mình thử, mình lấy đồ của bé, Uyên lấy đồ của bé, Uyên giặt chung với lại đồ gia đình, bé cũng không sao. Thế là từ đó trở về sau mình Uyên cứ vài ngày là cái Uyên giặt đồ của gia đình, là giặt chung với đồ bé cho tới bây giờ luôn. Bé cũng đã hơn 1 tuổi mấy rồi, cũng không sao hết.
Rồi nhưng mà bạn của Quyên là chị Xuân Quyên á, là có bé con của chị á, là có một lần là đã giặt đồ của bé bằng dầu gội đầu, cho nên cái em bé bị dị ứng, sau lóc bị dị ứng nhiều lắm, mà thấy thương lắm, tại nổi mẩn đỏ toàn thân mà bé sơ sinh vậy thấy tội nghiệp lắm, mà bé khóc nhiều nữa. Thì mình biết là có những bé có cơ địa thế này, có cơ địa thế khác, cho nên đó là không phải cái trường hợp nào cũng có thể xài nước giặt đồ bình thường giống như là tụi mình. Thì mình nên thử trước từng chút một rồi hả quyết định làm luôn, giống như là Quyên nha. Đây là cái chủ đề mà tiếp theo á, mà mình bàn với các bạn là một cái thứ cũng khó đó chính là sữa công thức cho con của mình. Mình cảm thấy rất là đau đầu để quyết định được lựa chọn cái sữa nào là tốt cho con, mà tốt cho mình nữa. Tại vì nhiều sữa mắc quá, mình thấy sữa công thức mắc quá nhiều, mà trung bình một tháng là chi 2 triệu để mua sữa cho con, nó cũng là vấn đề lớn, là vấn đề đối với mình rất là lớn, không biết đối với mọi người sao. Thì đương nhiên là khi mình đã bỏ số tiền đó thì mình muốn nó xứng đáng với lại cái số tiền mình bỏ ra cho con của mình, cho nên mình nghiên cứu rất là kỹ. Thì lúc đó mình mới phát hiện ra một điều này nè các bạn, nếu như mà mình dựa vào cái bảng dinh dưỡng mà trong cái hộp sữa ghi, mà mình dựa vào đó để mua sữa cho con mình thấy nó sai. Tại sao? Tại vì á, giống như vậy nè, sữa bò thì cho con bò, sữa người thì cho con người. Cho dù cái sữa bò nó ghi trong đó là canxi rất là cao thế này thế kia, nhưng cái số lượng thậm chí cao hơn sữa mẹ. Canxi trong sữa bò phải cao hơn sữa mẹ, chứ con bò nó bự hơn mình mà. Nhưng mà cái canxi nó cao cỡ nào chăng nữa mà em bé nó không hấp thụ được thì cũng như không. Có nghĩa là có rất là nhiều, bạn để ý đây, có nhiều sản phẩm sữa trên thị trường nó quảng cáo là uống vô canxi nhiều gấp đôi gấp mấy lần sữa mẹ, nhưng mà nó không có lý lẽ, bạn hiểu không? Tại vì con mình không hấp thụ được. Hoặc là nó quảng cáo là sắt cao hơn ở trong sữa mẹ thì nó cũng vậy thôi à. Có nghĩa là con mình nó uống sắt trong sữa mẹ mặc dù ít, nhưng mà có bao nhiêu thì nó sẽ hấp thụ bấy nhiêu, dạng vậy đó. Cho nên là nếu mà mình đánh giá sữa công thức tốt hay không dựa vào bảng dinh dưỡng, nó hoàn toàn đối với mình không hẳn là đúng. Mình thấy là có những cái công ty đó, những cái công ty mà sản xuất sản phẩm thì họ có quá nhiều động cơ để thuyết phục, để mọi người phải mua cái sản phẩm của họ để họ làm giàu. Có một scandal rất là lớn ở bên Mỹ là cái ông này, ông là giáo sư và ổng nghiên cứu về khoa học, và ổng đã công bố một cái bài báo là ổng nói là người ta nên ăn sáng mà ăn càng nhiều càng tốt, giống như ăn sáng như ông Hoàng, ăn trưa như người bình thường, rồi ăn tối như cái ăn mày á. Thật ra là nó không đúng. Nó không đúng, nó sai ở chỗ nào? Nguyên một đêm mà mình không ăn vậy á, là cái lượng đường trong máu mình nó thấp, mà mình ăn sáng quá nhiều là ngay lập tức nó cao chót vót như vậy nè, nó dẫn đến rất là nhiều bệnh khác nhau, ví dụ bệnh huyết áp rồi thế này thế kia, nó nguy hiểm cho những người giống như vậy. Nhưng mà vì ổng được nhận tiền, ổng nhận tiền rất là nhiều từ những cái công ty thức ăn nhanh, là cái thằng cereal là cái thằng mà mình đổ bánh đó ra trong cái tô, mình đổ sữa mình ăn á, đó cái thằng đó là cereal, nó trả rất là nhiều tiền cho ổng, cho nên ổng im, ổng không nói. Cho tới bây giờ ổng già rồi, ổng lớn tuổi rồi, ổng hối hận về những điều mà mình đã nói, tại vì ổng nói dối, cho nên ổng công bố cái sự thật ra, mọi người ai cũng sốc hết. Rồi bây giờ á, cái câu hỏi đặt ra là bây giờ nghe Nhã Quyên nói vậy chết hoang mang quá, không biết làm sao. Thì bây giờ Quyên muốn chỉ các bạn một cái mẹo là vậy nè, khi mà mình đọc một cái bài báo nào đó, mình suy nghĩ kỹ, đặt câu hỏi nó có gạt mình không, cái động cơ của nó viết bài báo này là cái gì. Ví dụ như cái bài báo mà viết về cái xe tập đi á là nguy hiểm, cái động cơ của nó đâu phải là nhận được tiền từ những công ty sản xuất đâu, mà nó chỉ đơn giản nó Nguyên thấy là nó đang thật sự cảnh báo mọi người vì thật sự có trẻ em tử vong thật. Mà Nguyên phải moi mới ra được thông tin đó nha, chứ mà bạn click vô về xe tập đi chưa chắc là cái thông tin nó trồi lên đâu. Có nghĩa là mình phải đọc nhiều, thậm chí đọc thông tin trái chiều, và đừng sợ hãi những thông tin trái chiều.
Chỉ cần mình suy nghĩ từng câu chữ và cái động cơ của viết bài báo đó, mình tin các bạn sẽ phân biệt được là ai đang nói thật, ai đang nói xạo. Thì lúc đó các bạn sẽ đưa ra được cái được đưa ra một cái lựa chọn đúng đắn nhất cho con của mình. Cái mục đích á, mà mình làm cái YouTube này á, chẳng qua mình muốn nói với các bạn một điều vậy nè. Chúng ta là mẹ thì chúng ta giống như là mình phải là gangster lên, mình phải chiến đấu với những cái thông tin hàng ngày nó tiếp cận chúng ta, đưa chúng ta rất là nhiều thứ, và ta phải sàng lọc lại, chiến đấu với nó. Những cái gì mà gây hại và không cần thiết thì không được chạm đến con của tôi, không được chạm đến con heo của tôi. Chúng ta phải lựa chọn những điều đúng đắn nhất cho con của mình, chúng ta phải bảo vệ nó, đúng không mọi người? Và bây giờ thì nói nhiều quá rồi thì thôi, tạm biệt mọi người. Hẹn mọi người với những cái chủ đề tiếp theo. Mà nếu mọi người có một cái câu hỏi gì đó mà hy vọng mình có đủ trình độ hay là sự hiểu biết để giải đáp được thì cứ comment ở phía dưới, và mình sẽ cố gắng hết sức để trả lời những cái câu hỏi đó để đồng hành với mọi người trên con đường làm mẹ. Hy vọng là không ai làm mẹ nào phải trải qua những cái điều đau khổ của mình đã trải qua.